Xin chào các bạn đang đón xem video của Lên Đô Thị. Cần Giờ là huyện duy nhất của thành phố Hồ Chí Minh giáp biển, có lợi thế về sinh thái và trung chuyển logistics. Vậy nhưng những năm qua huyện này vẫn chưa thể bứt phá. Nguyên nhân phần lớn có lẽ cũng do hạ tầng còn chưa xứng đáng với tiềm năng phát triển của huyện. Sắp tới, một loạt dự án trọng điểm sẽ được khởi công tại đây, chắc chắn sẽ làm thay đổi diện mạo và tạo động lực cho vùng đất Cần Giờ cất cánh. Vậy những dự án trọng điểm nào sắp được triển khai tại đây? Quy mô của những dự án này ra sao? Mời các bạn đến với video hôm nay của chúng tôi được cùng tìm hiểu. Nhưng trước khi đến với nội dung chính của video, các bạn đừng quên đăng ký kênh đồng hành cùng chúng tôi trên mỗi hành trình. Dự án đầu tiên, Cảng Cần Giờ. Ngày 18 tháng 7 năm 2023, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đi khảo sát thực địa, tìm hiểu tiềm năng, thế mạnh của huyện Cần Giờ và nghe báo cáo về đề án nghiên cứu xây dựng cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh. Thủ tướng cũng đã yêu cầu thành phố phối hợp với các cơ quan liên quan, triển khai các công việc tiếp theo theo thẩm quyền, làm việc với các nhà đầu tư để thúc đẩy triển khai. Theo đề án nghiên cứu xây dựng cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ, được Sở Giao thông Vận tải thành phố Hồ Chí Minh gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh để trình Thủ tướng vào tháng 6 năm 2023, thì cảng trung chuyển ở Cần Giờ dài hơn 7 km, có thể tiếp nhận tàu container trọng tải lớn nhất hiện nay là 250.000 DVKT do tập đoàn MSC, hãng tàu container top đầu thế giới đề xuất. Công trình được nghiên cứu xây dựng ở Cù Lao Phú Lợi, thuộc cửa sông Cái Mép. Tổng vốn là 5,45 tỷ đô la Mỹ, dự kiến chia làm 7 giai đoạn. Trong đó giai đoạn đầu xong năm 2027, hoàn thành toàn bộ giai đoạn cuối vào năm 2045. Nguồn thu 34.000 đến 40.000 tỷ đồng mỗi năm, được tính toán sơ bộ khi dự án cảng đầu tư hoàn chỉnh đạt công suất thiết kế vào năm 2045. Nguồn này lấy từ các khoản thuế hoạt động bốc xếp, lưu bãi của doanh nghiệp cảng, thuế thu nhập doanh nghiệp cùng với các loại phí hàng hải, thuê mặt nước. Ngoài ra, theo đề án, cảng Cần Giờ cũng sẽ thu hút vốn lớn từ các doanh nghiệp tham gia đầu tư, tạo việc làm cho khoảng 6.000 đến 8.000 nhân viên lao động tại cảng, cùng với hàng chục nghìn người phục vụ ở khối hậu cần, trung tâm logistics sau cảng. Theo Sở Giao thông Vận tải, hàng hóa thông qua cảng biển ở thành phố từ nay đến năm 2030 sẽ tăng bình quân khoảng 5% mỗi năm, riêng hàng container khoảng 6%, trong khi hệ thống bến container tại các cảng biển trên địa bàn đều ở nội đô, công suất khai thác đều đã vượt quá quy hoạch. Do vậy, việc bổ sung quy hoạch và xây dựng cảng ở Cần Giờ sẽ hỗ trợ hệ thống cảng biển trên địa bàn, tạo lợi thế cạnh tranh với các nước khác cũng như đột phá phát triển kinh tế biển. Dự kiến đến năm 2030, công suất ở cảng đạt khoảng 4,8 triệu TEU và năm 2047 sẽ là gần 16,9 triệu TEU, mỗi TEU tương đương container loại 20 feet. Theo tiến trình triển khai sau khi đề án được duyệt, cơ quan chức năng sẽ hoàn thiện các thủ tục chuẩn bị đầu tư từ nay đến năm 2024. Quá trình xây dựng sẽ diễn ra trong 3 năm, từ 2024 đến 2026 và khai thác từ năm 2027. Tiếp theo, chúng ta sẽ đến với dự án xây dựng cầu Cần Giờ. Mới đây, trả lời chất vấn của các đại biểu tại kỳ họp thứ 10 Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh về tiến độ xây dựng và thời gian khởi công dự án cầu Cần Giờ, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Hồ Chí Minh cho biết đã được Ủy ban Nhân dân thành phố giao lập báo cáo nghiên cứu tiền khả thi. Hiện Sở Giao thông Vận tải đã cơ bản hoàn chỉnh báo cáo, tổ chức đấu thầu lựa chọn tư vấn và xin ý kiến của Bộ Giao thông Vận tải. Đây là công trình rất lớn với chiều dài 3,4 km. Tổng mức đầu tư của dự án là khoảng 10.000 tỷ đồng. Sở đang nghiên cứu theo hình thức PPP hoặc phương thức đầu tư công.
Hiện tại, về kỹ thuật dự án cơ bản đã xong, Sở đang cùng địa phương rà soát lại chi phí bồi thường giải phóng mặt bằng. Dự kiến sẽ trình Hội đồng Nhân dân thông qua chủ trương đầu tư vào cuối năm nay và khởi công vào 30 tháng 4 năm 2025. Cách đây 7 năm, Thủ tướng Chính phủ đã đồng ý giao cho Bộ Giao thông Vận tải rà soát, bổ sung dự án cầu Cần Giờ vào quy hoạch phát triển giao thông vận tải thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2020, tầm nhìn sau năm 2020. Thành phố sau đó tổ chức tuyển chọn phương án thiết kế. Theo phương án thiết kế, thì cầu Cần Giờ dự kiến phân từ 4 đến 6 làn xe, tĩnh không thông thuyền là khoảng 55 m, sẽ thay thế cho phà Bình Khánh, kết nối huyện Cần Giờ với trung tâm và khu vực lân cận, tạo điều kiện thúc đẩy và phát triển dự án khu đô thị du lịch biển Cần Giờ. Tâm vào khu vực lân cận, tạo điều kiện thúc đẩy và phát triển dự án khu đô thị du lịch biển Cần Giờ. Về phương án kiến trúc công trình, cầu Cần Giờ có thiết kế dây văng một trụ tháp, phác họa hình tượng cây đước là đặc trưng của huyện Cần Giờ, sử dụng lan can hình tượng sóng biển, các trụ đèn chiếu sáng tạo nên hiệu ứng dừng nước khi đi qua cầu, đồng thời thiết kế chiếu sáng nghệ thuật cho cầu. Cầu Cần Giờ có điểm đầu tại nút giao đường 15B với đường số 2, huyện Nhà Bè. Điểm cuối kết nối với đường Rừng Xác cách bến phà Bình Khánh gần 2 km, tại xã Bình Khánh, huyện Cần Giờ. Công trình khi hoàn thành sẽ thay phà Bình Khánh, vốn đã quá tải nhiều năm nay. Và cuối cùng là một dự án rất lớn khác của huyện Cần Giờ, dự án khu đô thị du lịch lấn biển Cần Giờ. Về dự án này, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thành phố đang tiến hành các thủ tục điều chỉnh cục bộ khu đô thị du lịch lấn biển Cần Giờ, đồng thời sẽ trao đổi trực tiếp và yêu cầu nhà đầu tư cố gắng hoàn thiện các thủ tục điều chỉnh để đến năm 2025 sẽ khởi công dự án này. Với mục tiêu xây dựng thành khu du lịch biển, du lịch nghỉ dưỡng, hội thảo, hội nghị, đô thị thông minh, dịch vụ công nghệ cao, nhà ở, dịch vụ, khách sạn, dự án được kỳ vọng sẽ biến Cần Giờ trở thành trung tâm du lịch, nghỉ dưỡng, đầu tư đủ sức cạnh tranh với các khu lấn biển trên thế giới như ở Singapore, Miami hay Australia. Trước đó, vào năm 2018, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có quyết định số 3800 QĐ UBND ngày 5 tháng 9 năm 2018 phê duyệt đồ án quy hoạch phân khu tỷ lệ 1/5000 khu đô thị lấn biển Cần Giờ với quy mô là 2.870 ha tại xã Long Hòa và thị trấn Cần Thạnh, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh. Tháng 6 năm 2020, Thủ tướng Chính phủ cũng đã ký quyết định số 826 QĐ-TTG ngày 12 tháng 6 năm 2020 phê duyệt điều chỉnh chủ trương đầu tư mở rộng dự án khu đô thị du lịch lấn biển Cần Giờ. Theo đó, phê duyệt điều chỉnh chủ trương đầu tư mở rộng dự án khu đô thị du lịch lấn biển Cần Giờ từ 600 ha lên 2.870 ha với tổng mức đầu tư là hơn 217.000 tỷ đồng. Tháng 2 năm 2021, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng đã ban hành 4 quyết định duyệt nhiệm vụ quy hoạch chi tiết tỷ lệ 1/500 khu đô thị du lịch lấn biển Cần Giờ đối với các phân khu A, B, C, D, E. Theo đó, phân khu A, khu đô thị lấn biển Cần Giờ, có quy mô khoảng 771,05 ha. Phân khu này được quy hoạch là khu vui chơi giải trí, du lịch nghỉ dưỡng cao cấp, khu nhà ở, thương mại dịch vụ, văn phòng, khách sạn, khu sử dụng hỗn hợp và an ninh quốc phòng, được bố trí đồng bộ và đầy đủ các công trình hạ tầng xã hội, hạ tầng kỹ thuật theo đồ án quy hoạch phân khu tỷ lệ 1/5000 đã được Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt. Quy mô dân số tối đa là 65.113 người.
Phân khu B có quy mô khoảng 586,88 ha. Khu vực này được quy hoạch là khu nhà ở, khu du lịch nghỉ dưỡng, khu công trình dịch vụ công cộng đô thị như y tế, giáo dục, trụ sở cơ quan hành chính, thương mại dịch vụ, văn phòng, khu cây xanh đô thị và khu đầu mối hạ tầng kỹ thuật về hệ thống hạ tầng kỹ thuật đô thị theo định hướng đô thị hiện đại và thông minh. Quy mô dân số là khoảng 71.268 người. Phân khu C, khu đô thị Lấn Biển Cần Giờ, theo phê duyệt có quy mô khoảng 303,47 ha. Khu vực này được quy hoạch là khu trung tâm tài chính, kinh tế, thương mại dịch vụ, văn phòng và bến cảng, du lịch nghỉ dưỡng cao cấp. Khu đô thị hiện đại gồm có các khu nhà ở hiện đại, văn minh. Quy mô dân số là khoảng 26.246 người. Ngoài ra còn có khu D và E với diện tích 1.208,60 ha. Hai phân khu này được quy hoạch là trung tâm thương mại, nghỉ dưỡng cao cấp, đô thị hiện đại gồm có các khu nhà ở đảm bảo tiêu chí hiện đại và thông minh. Quy mô dân số của hai khu này vào khoảng 65.879 người. Như ở trên chúng tôi đã có nói, khu đô thị này dự kiến sẽ khởi công vào năm 2025. Trên đây, các bạn vừa cùng chúng tôi đến với 3 dự án lớn và trọng điểm của huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh, chuẩn bị khởi công trong tương lai gần. Có thể thấy với 3 dự án này, thì cảng Cần Giờ sẽ có mục tiêu khởi công vào năm 2024. Cả hai dự án còn lại đều có mục tiêu vào năm 2025 sẽ khởi công. Chúng ta cùng hy vọng dự án sẽ tiến hành như đã định, để trong tương lai gần, Cần Giờ sẽ cất cánh đúng như tiềm năng sẵn có, đúng không ạ? Video của chúng tôi hôm nay cũng xin được kết thúc tại đây. Mọi ý kiến đóng góp xây dựng kênh các bạn vui lòng bình luận bên dưới video để chúng ta cùng thảo luận. Chúng tôi luôn mong muốn nhận được những góp ý chân thành của các bạn để kênh ngày một hoàn thiện hơn, đáp ứng tốt hơn nhu cầu thông tin của khán giả. Còn bây giờ, cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.